Mình bên Thanh Nhàn kênh ha. Mình cảm ơn anh em cả nhà, cảm ơn quý cả nhà đã xem video. Nay thì mình rảnh rỗi á, mình muốn giao lưu anh em tiếp, tương tác anh em. Cái mình chia sẻ kênh số đây là giới thiệu anh em đây một số bàn phím của laptop nè, phím gõ laptop ABCD đây một số ha. Nay thì mình sửa thì mình gặp nhiều cái lỗi vậy, trường hợp nhiều có nhiều máy đem ra Thanh Nhàn sửa có tóc phím nhiều phím rất là gặp rất là nhiều luôn, từ bàn phím tóc bàn phím lỗi tóc nhiều cái bàn phím đó là do trẻ em hay mình vô tình mình sách đi mình sóc mình bị mắc phím á. Thì nếu trường hợp ở nhà hay anh em mà cả nhà gặp thì mình cứ bình tĩnh thôi, mình ví dụ vậy trường hợp rất là về đơn giản, sức nút này nè, rồi thì mình tóc ra đi, mình bình tĩnh ha, gắn theo chiều đây nè, chữ U nè, mình cứ canh nhẹ nhàng cho cơ vô ngay vô thôi đó, mình nhớ là mình để ngay cạnh là nó lại bình thường nè, thế nè. Cái thứ hai đây, tóc ra mình gắn bình thường đó, và hai phím này rất là bình thường lại đây nè, nhịp bình thường. Đây mình lấy một bàn phím máy khác mình làm thử ha. Đây mình bàn phím máy này nguyên luôn nè, mình tóc ra thử đây đây, mặc dù phím này nó hơi khó gắn khó mở đó, rồi mình thử luôn cho anh em xem đó, trường hợp nó bung nhông nè, nó có nhông mình cho nó vô nhẹ nhàng vô nhông vô trước đi, mình hả gắn tiếp đó, trường hợp nó bung nhông là mình thử luôn đó, đấy là ha. Giờ mình kê lại mình sửa nhông nè, thường thường nó có nhíp mà mình không có lấy đỡ mới dít nè, nhọn á đó, một bên mình cho vô một bên, phím thì rất là dơ nghe này nó đây, nó có nhông trở lên tới xuống nè đó. Thấy trường hợp này về đơn giản mà nhiều người bị mắc cái bỏ cái thay bàn phím, hư bàn phím thay nhiều lắm. Chia sẻ anh em gặp thì mình hoặc là mình cứ giữ ba nút này lại đem ra thợ gắn lại dùm miễn phí cũng dễ, đừng có lạc mắt mấy cái nốt mấy chút chốt hoặc là núm chữ nè, là không có là mình khó gắn lại lắm, gắn được nhưng mà nó khó, nhiều khi trẻ em nó vô tình đó gõ gỡ, nhà con nít thì gỡ trúng tróc rất là bình thường. Đây giờ mấy cái nè, mấy cái nhông nha nè, dơ dơ quá mình vệ sinh sơ, dơ quá chùi nó, trường hợp tróc bằng cái núm chữ nè nó đây nè, em thấy không, vai ra mình gắn vô lại bình thường thôi đó, 1 2 3. Em xem này nhớ ủng hộ kênh ha, rồi like share mình comment để lại đi, mình tương tác giao lưu lâu dài. Em vô 1 mình xem lại 2 rồi mình gắn lại nha anh em. Đây W tới E nè, cái mình cứ úp lên bình thường thôi, không canh ngay thấy đúng cái vị trí, đều giữ đè mạnh tay xuống rồi một nút, anh em thấy có lông ne gì không, ne thì mình chỉnh lại thôi đó, E một cái, E tới chữ R đây, em gắn xong nha nè, nãy lỡ tay cho em màn hình phím này nó sụt trúng ngay cái máy cực kỳ khó. Rồi
Rồi chữ R xong nha anh em. Nên tốt nhất á, mình gắn lại gắn y chang, đừng cho mẻ hay gãi cạnh gì hết, ta sẽ hư bàn phím luôn. Còn mình không ấy được thì mình cứ giữ nguyên chốt lại, đem ra tiệm thợ rồi mình gắn lại. Thấy nhớ thấy hay mình chia sẻ anh em thôi. Đây nha cả nhà, nhắn bình thường ha. Đây, mình thử một xíu nữa, thử bằng phím này khó, cực kỳ khó đó, thợ gắn còn mệt. Đây, tiếp bằng phím này. Đây, 1 phím, 2 phím, 3 phím. Bất kỳ phím nào gắn cũng tương tự rồi đó. Đó. Bây giờ mình gắn nhanh luôn nha. Đây, trường hợp nó nhẹ mình gắn nhanh. Rồi để mình chia sẻ anh em cái trường hợp nó nặng. G ha. Gì? Cứ ấn xuống đơn giản thôi, đè đúng vị trí nó, đè mạnh tay xuống, không sẽ hư. Rồi, rất là đơn giản đúng không nè. Đây. Rồi cái rốt cuộc cái máy mình nó không có hư hao hết á. Trường hợp nó nặng là vậy, nó tóc là hết luôn nè. Sức núm luôn. Trường hợp nào núm nó không sức thì thôi mình đừng có bươi nữa. Trường hợp này sức ra luôn vậy là sao? Tốt, một là mình giữ lại đem ra tiệm, hai giữ mấy nấm phím, còn hai mình gắn được cứ gắn, tự tin gắn, nhẹ tay tỉ mỉ, không cho gãi là được. Có nhíp sẽ dễ làm, tại mình lỡ này lục cái nhíp lâu. Đây, hộp nó bung luôn mấy cái nhông ra luôn rồi sao? 1 2, đó, trường hợp là nó bung luôn vậy, sức ra luôn. Đây, anh em thấy ha, bung luôn nè. Đó, mình để xuống một tay thì không có sao hết, mình nhìn trên bàn phím này nè, nó có hai cái, nó tùy cái khung, nó không phải như cái nào nó tương tự thôi, cái nào cũng giống rồi. Đây nè, anh em thấy không? Đây nè, ngàm cái miệng đó nè. Đó. Rồi đây mình gắn lại ha, mình thử nghiệm, anh em tùy cơ ứng biến thôi. Đó, anh em thấy không? Cái mé dưới nè mình móc vô cái miệng ở dưới. Móc phía dưới đẩy lên ha, phía dưới nè. Cái mình đè mạnh tay xuống, nó vô rồi đó. Đúng không? Rất là đơn giản. Cứ gắn đúng bề, đúng chiều nữa thôi. Nè, rồi mình bật lên coi. Anh em xài laptop thì nhìn kỹ ha, theo dõi để mình có sửa khắc phục nhà. Rồi, xong. Rất là bình thường luôn anh em, mình làm hàng ngày, mình làm mười mấy năm rồi bên laptop máy tính. Sáng nay mình cảm ơn anh em cả nhà, quý vị đã theo dõi ủng hộ kênh nhà nha. Anh em cứ kênh mình uy tín lắm, anh em cứ an tâm, cứ comment để lại. Chúc mọi người cả nhà, gia đình đều một cuối tuần nhiều sức khỏe, may mắn, thành công nha anh em. Rất chân thành cảm ơn và quý mấy anh em tương tác ủng hộ nhiều. Rồi, cảm ơn anh em, video nhiều, mình chào bye nha. Rồi, Thanh Nhàn xin kính chào bye anh em nha, chào cả nhà.